Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn có biết quốc gia Đông Nam Á nào cho phép hoạt động phố đèn đỏ và rất nhiều cô gái Việt Nam làm việc ở đó không? Đó chính là Singapore. Nếu dạo quanh phố đèn đỏ Geylang, bạn sẽ bất ngờ khi có nhiều cô gái Việt làm việc ở đây. Ngoài sạch đẹp và có những luật cấm kỳ lạ, thì Singapore chứa nhiều điều rất kỳ lạ mà hầu hết những quốc gia khác không có. Bạn có thể tập thể dục bằng cách squat để nhận được vé đi tàu, hay chính phủ tổ chức những lớp dạy yêu và mai mối cho những thanh niên 30 tuổi mà chưa lập gia đình. Để biết thêm những điều kỳ lạ ở Singapore, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá những điều điên rồ chỉ thấy ở Singapore trong video này nhé. 15. Tập thể dục để nhận vé đi tàu điện ngầm. Di chuyển bằng bất kỳ phương tiện nào, chúng ta cũng phải trả tiền. Thế nhưng ở Singapore, bạn có thể đi tàu điện ngầm miễn phí bằng cách tập squat. Chỉ cần bạn thực hiện được 20 lần squat trong 40 giây, bạn sẽ nhận được một vé tàu miễn phí. Còn không muốn mệt mỏi, thì bạn cứ việc bỏ tiền mua vé như bình thường, cũng chẳng có vấn đề gì. Ngoài ra ở những nơi có sạc miễn phí điện thoại, thay vì ở Việt Nam chỉ cần cắm sạc vào, thì ở Singapore, bạn sẽ được yêu cầu đạp như chạy xe đạp. Vì như thế mới tạo ra điện để nạp vào điện thoại của bạn. Đúng là có làm mới có ăn các bạn à. "14. Lớp dạy yêu. Trước thực trạng dân số đất nước đang giảm, chính phủ Singapore còn thành lập tổ chức mai mối Social Development Network. Những công dân trên 30 tuổi mà chưa kết hôn sẽ được lấy thông tin và kết nối với người khác giới phù hợp để có thể tiến tới hôn nhân và sinh con. Liệu bạn có muốn Việt Nam sẽ mở những lớp dạy yêu như Singapore? Comment ý kiến của bạn cho mọi người biết bên dưới phần bình luận nhé. 13. Car Free Sunday. Car Free Sunday còn được gọi là ngày vận động. Nó diễn ra vào ngày Chủ nhật cuối cùng của mỗi tháng. Nếu có dịp đến vào ngày này, bạn sẽ không khỏi thắc mắc sao đường phố lại chẳng thấy bóng dáng của chiếc ô tô nào. Đây chính là điểm độc đáo chỉ có ở đảo quốc Sư Tử. Vào ngày này, Singapore sẽ đóng rất nhiều con phố và không cho phép các loại xe ô tô đi vào. Bạn hoàn toàn có thể tự do đi bộ, trừ patin, chạy hoặc đạp xe đạp thoải mái mà không cần lo ngại đến vấn đề an toàn giao thông. Mục đích của hoạt động này là nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng về việc sử dụng những cách đi lại mang tính bền vững để bảo vệ môi trường. 12. Robot giao đồ ở khách sạn. Cũng như những quốc gia phát triển trên thế giới, Singapore đã đưa robot vào hệ thống khách sạn để làm công việc phục vụ. Do đó, khi vào ở các khách sạn của Singapore, nếu bạn yêu cầu nhân viên phục vụ đồ ăn hay bất kỳ đồ dùng nào đó, thay vì nhân viên sẽ đem đến tận phòng của bạn, thì nhiệm vụ này được giao cho những con robot rất đáng yêu. Đồ được để vào bên trong và nhờ vào công nghệ hiện đại, robot có thể tự đi thang máy, tự cảm biến tìm được số phòng và giao hàng tận phòng một cách chính xác. "11. Đặt giấy giữ chỗ. Nếu bạn đã từng đến Singapore, chắc hẳn bạn đã từng nhìn thấy ở các quán ăn, thư viện hay thậm chí là bãi đổ xe thường có các mảnh giấy. Bạn có biết chúng có ý nghĩa gì không? Chắc hẳn như bạn sẽ bất ngờ khi biết đó là cách thức mà người Singapore dùng để giữ chỗ cho mình. Nguyên nhân đôi khi vì nhà hàng quá đông, họ sẽ để một túi giấy hoặc các vật dụng cá nhân để giữ chỗ ngồi hay những chỗ có view đẹp. Vì vậy, nếu sang Singapore mà gặp phải điều này, bạn nên tránh ngồi vào chỗ đã có giấy ăn sẵn nhé. 10. Tờ tiền Singapore. Điều độc lạ khi nói đến những tờ tiền của đảo quốc Sư Tử là trên tờ 1.000 đô Singapore có một mạch in toàn bộ lời hát quốc ca của đất nước này. Và Singapore cũng là quốc gia duy nhất trên thế giới in quốc ca trên tiền giấy. Quốc ca của Singapore có tên là Majula Singapura, được dịch là Singapore tiến lên, do nhà soạn nhạc Zubir Saad soạn vào năm 1958 và được chọn làm quốc ca vào năm 1959 khi lãnh thổ được tự quản. Điều thú vị là phần lớn người dân Singapore là người Trung Quốc. Tuy nhiên, lời bài hát in trên tiền 1.000 đô Singapore là được in bằng tiếng Mã Lai.
9. Quầy đồ thất lạc. Singapore được đánh giá là quốc gia an toàn nhất thế giới. Nếu bạn đi tàu điện ngầm ở Singapore, bạn sẽ nhận thấy chỉ du khách mới nắm chặt túi của họ. Còn người dân địa phương thì rất vô tư, không thấy ai tỏ vẻ lo sợ rằng ai đó sẽ cướp điện thoại thông minh của họ. Ngoài ra, với thu nhập kinh tế thuộc top đầu của thế giới, nên người dân của đảo quốc này cũng chẳng thèm ngó ngàng gì đến những món đồ bị đánh rơi. Nếu ở nước ta, bạn chỉ cần làm rơi thứ gì đó quý giá, thì y như rằng bạn phải mua lại là cái chết. Nhưng ở Singapore thì khác. Tại các nhà hàng quán ăn thường có gấp đồ thất lạc. Những đồ bạn bỏ quên sẽ được tập trung ở đó. Ngay cả các thẻ tín dụng cũng không ai quan tâm. Họ sẽ bỏ vào góc. Bạn có thể tới tìm bất cứ lúc nào mà không sợ mất. 8. Xem bói. Nếu ở Việt Nam, xem bói bị xếp vào hành vi mê tín dị đoan. Ngược lại ở Singapore, bói toán lại là ngành kinh doanh triệu đô, rất khó tin đúng không nào? Mặc dù đất nước này càng phát triển, nhưng người dân của Singapore cũng ngày càng trở nên nghiện xem bói. Họ xin xem bói mọi lúc mọi nơi, làm bất cứ gì cũng xem, từ xem ngày kết hôn cho đến lời khuyên đầu tư, kinh doanh. Bạn có tin đến tuyển dụng nhân sự mà công ty cũng cần lời phán của các thầy phong thủy. Đây chính là lý do làm cho số lượng cơ sở xem bói ở Singapore tăng lên chóng mặt và doanh thu từ ngành này cũng tính bằng triệu đô. Nếu xem bói ở Việt Nam là nghề hợp pháp, liệu nó có trở thành triệu đô như Singapore không nhỉ? Bảy. Không thể mua kẹo xin gum. Như chúng ta đã biết, Singapore là đất nước của rất nhiều đạo luật. Một trong những đạo luật khá đặc biệt tại quốc đảo này, đó là luật cấm nhai kẹo cao su ở nơi công cộng. Đạo luật này nghe có vẻ kỳ quặc, nhưng nó đã góp phần xây dựng một Singapore xanh, sạch, đẹp. Bạn sẽ rất khó để bắt gặp sự hiện diện của những viên kẹo cao su ở Singapore, hay hình ảnh ai đó nhai xin gum ở nơi công cộng. Và nếu như bạn muốn giải tỏa căng thẳng, hay giảm bớt sự nhàm chán bằng cách nhai kẹo xin gum, thì hãy chuẩn bị tinh thần để đối mặt với hình phạt 1.000 đô và 10 giờ lao động công ích. Ngoài ra, hình phạt cao ngất ngưỡng là 100.000 đô hoặc án tù tối đa 2 năm sẽ dành cho những ai buôn bán kẹo cao su trái phép. Sáu. Điện thoại miễn phí, handy phone. Khi đi du lịch ở quốc gia khác, điều chúng ta lo lắng là phương thức liên lạc ở đó. Tuy nhiên, bạn hoàn toàn có thể yên tâm khi đến Singapore, vì ở mỗi phòng khách sạn, họ sẽ cấp cho bạn một chiếc điện thoại có kết nối Wi-Fi thành phố miễn phí. Nó không chỉ hoạt động như một chiếc điện thoại có thể thực hiện các cuộc gọi, mà còn có đầy đủ các ứng dụng có thể giúp bạn tra cứu bản đồ đường đi, trạm tàu điện ngầm, tuyến xe bus hay các địa điểm du lịch và các thông tin cần thiết khác. Đặc biệt là trong việc tra cứu thông tin về ngoại ngữ khi bạn muốn giao tiếp với người bản địa. 5. Taxi ở Singapore. Hệ thống giao thông đi lại ở Singapore khá phát triển, đặc biệt là tàu điện ngầm và taxi. Trong đó, taxi luôn là phương tiện được nhiều người chọn hơn. Vì thế nên việc đón taxi ở Singapore hơi khó, nhất là gọi xe ở các khu trung tâm vào khung giờ 21 giờ đến 22 giờ. Một điều mà các bạn cũng nên chú ý là taxi ở quốc đảo này được phân biệt theo màu. Taxi màu xanh, đỏ, vàng sẽ là những dòng xe với mức giá bình dân. Taxi màu trắng thuộc phân khúc sang chảnh hơn, có cước phí cao hơn. Nếu gọi xe trực tiếp, bạn cần để ý biển hiệu chữ taxi đỏ là taxi đang trống. Còn màu xanh thì xe đã có khách, đừng gọi vào làm gì cho tốn công sức. Thêm một điều đặc biệt là trong taxi thường có màn hình điện tử giúp bạn theo dõi biến động của thị trường chứng khoán trong quá trình di chuyển của mình. Bốn. Máy bán hàng tự động. Nói về quốc gia có số lượng máy bán hàng tự động nhiều nhất thế giới, thì Nhật Bản đứng đầu với 5 triệu máy. Tính trung bình thì 2-3 người dân sẽ có một máy bán hàng tự động. Còn nói về máy bán hàng kỳ lạ, phải nói đến Singapore, vì ở đây bày bán đủ thứ tưởng chừng như không thể bán, từ sandwich nóng, pizza, cơm, nước dừa, thậm chí sách cũng được bán tự động. Ngay cả siêu xe cũng được bán qua máy bán hàng tự động. Và tất nhiên, chiếc máy này có kích thước siêu to khổng lồ. Bạn chỉ cần đứng ở tầng trệt để chọn mua xe từ màn hình cảm ứng, đợi từ 1 đến 2 phút, chiếc xe như ý sẽ xuất hiện. Nếu có dịp du lịch Singapore và có đủ tài chính, bạn hãy thử trải nghiệm mua hàng với chiếc máy tự động độc lạ này nhé.
3. Những người há miệng. Khi đến công viên Merlion của Singapore, bạn sẽ nhìn thấy những hình ảnh rất lạ lùng. Vô số người đứng đó và há miệng liên tục. Đây chính là một trong những điểm độc lạ bạn chỉ có thể nhìn thấy ở đảo quốc sư tử. Nguyên nhân vì công viên Merlion có một bức tượng sư tử nửa thân cá, được xem là biểu tượng của đất nước Singapore, mà chắc hẳn trong số các bạn không ai không biết. Điểm thú vị là bức tượng này phun nước liên tục, nên phần lớn du khách đến đây đều muốn thực hiện một pose ảnh trông giống như vòi phun nước đang đổ vào miệng mình, nên họ phải liên tục há miệng. Bạn nào đã từng check-in ở nơi đây? Hãy khoe ảnh chụp của bạn bên dưới phần bình luận nhé! 2. Phố đèn đỏ ở Singapore. Nếu như công viên sư tử Merlion là nơi vui chơi dành cho trẻ em, thì Geylang chính là nơi vui chơi dành cho cánh đàn ông khi đến với Singapore. Geylang ban ngày là một con phố bình thường như bao con phố khác, thì khi đêm xuống, nơi đây lại biến thành một không gian đầy bí hiểm với hoạt động mại dâm hợp pháp. Và điều đặc biệt là có rất nhiều cô gái Việt làm ở đây. Đến đây các bạn sẽ thấy các cô gái hành nghề đứng dọc theo trục phố tự do chào mời khách, nhưng tất cả đều rất quy củ và trật tự. Do là một nghề hợp pháp, nên các cô gái ở đây luôn được kiểm tra sức khỏe định kỳ hàng tháng để đảm bảo phục vụ các đấng mày râu một cách an toàn. Một. Tàu điện ngầm trong sân bay. Sân bay Changi của Singapore được đánh giá là sân bay đẹp và hiện đại nhất thế giới, được xây dựng và vận hành từ năm 1979. Điểm độc đáo của sân bay, nó là một tổ hợp các điểm tham quan từ trung tâm mua sắm, bể bơi trên tầng thượng, vườn bướm, rạp chiếu phim. Trong đó nổi bật nhất là khu Jewel, nơi có ngọn thác trong nhà độc đáo nhất thế giới. Bên trong sân bay còn có cả khu tàu điện ngầm, có thể đưa bạn đến bất kỳ đâu của Singapore. Đặc biệt, bạn sẽ được mãn nhãn với những chuyến tàu chạy băng rừng, như trong các bộ phim của Hollywood. Vì chẳng có thứ gì không có ở khu vực này, nên rất nhiều khách du lịch chọn tiết kiệm bằng cách ở hẳn trong sân bay, vui chơi, ăn uống, ngủ nghỉ, mà cũng có cả kho hình để sống ảo cả năm. Bạn đã check-in được ở những đâu của Singapore và điều kỳ lạ nào ở đất nước này làm bạn ấn tượng nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!